Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Biết vì sao không thể mở rèm khi ngồi tàu vào ban đêm không? Tại sao lại không thể mở rèm? Khi tôi ngồi tàu, tuyết rơi dày khiến núi bị chặn lại. Tôi thấy một bóng dáng cao lớn với 4 chi dài trong núi. Nó vẫy tay với tôi trong làn sương mù dày đặc. Khi tôi đang bối rối không biết đó là thứ gì, bố tôi mặt tái mét. Ông vội vàng đóng rèm lại. Cả người run rẩy nói với mẹ tôi, nó đến rồi. Chính là nó, đang nhìn chằm chằm tôi từ trong núi. Mẹ tôi không biết là nhớ ra điều gì. Đôi mắt bà mở to, toàn thân bà chợt tỉnh táo lại. Có phải là con nhìn nhầm rồi không? Đã mấy chục năm rồi. Chắc nó đã chốt từ lâu rồi. Bố tôi lắc đầu. Chắc không phải nhìn nhầm đâu. Mẹ tôi nghe thấy vậy, cũng mặt tái xanh. Bà mở một khe nhỏ của rèm, lén nhìn ra ngoài. Nhìn một lúc lâu, mặt mẹ tôi dần dần trở lại bình thường. Chắc là con nhìn nhầm rồi. Trong núi chẳng có gì cả. Mày là con chó chết, mày tưởng tao sắp ngủ rồi à? Cố tình dọa tao. Chắc không đâu, tôi rõ ràng đã nhìn thấy mà, sao lại giả vờ? Mẹ tôi trợn mắt lên. Chúng ta đã chuyển nhà lâu như vậy, thứ đó chưa bao giờ xuất hiện. Tại sao chúng ta chỉ đi một chuyến xa mà nó lại xuất hiện? Mày biết đây là đâu không? Cách đó gần 200 km cơ mà. Bố tôi gật đầu. Cũng có thể là tôi nhìn nhầm. Dù sao thì thứ đó chưa chớt. Với khoảng cách này, chắc chắn không thể đuổi kịp được. Ông không cam lòng, lại kéo rèm ra một khe nhỏ. Chỉ một cái nhìn, bố tôi cả người run lên, hầu như nhảy khỏi ghế ngồi. Phản ứng của bố tôi khiến mọi người trong toa tàu đều không hiểu gì. Họ nhìn về phía ông. Mẹ tôi tát mạnh vào ông. Làm gì mà hoảng hốt như vậy? Bố tôi kéo rèm lại thật chặt. Phải một lúc lâu ông mới ngừng run rẩy. Nó đến rồi, nó thật sự đến rồi. Nhìn vẻ mặt của bố tôi biết ông không đùa. Mẹ tôi cũng nhìn qua khe rèm. Ngay lập tức bà run lên. Cả người bà mềm nhũn ngã xuống ghế. Tại sao vậy? Đã qua mấy chục năm rồi, mà lại là lỗi của thế hệ trước. Tại sao nó vẫn bám theo chúng ta? Tôi không hiểu tại sao bố mẹ lại sợ hãi như vậy. Bố mẹ ơi, đó là thứ gì vậy? Bố tôi lắc đầu. Không thể gọi tên nó. Nếu gọi tên nó sẽ nhớ giọng của chúng ta. Chúng ta sẽ không có cơ hội nào nữa. Tôi không hiểu tại sao bố mẹ lại sợ đến vậy. Tôi tò mò nhìn qua cửa sổ. Bóng dáng ấy so với lần đầu tiên tôi nhìn thấy đã to lớn hơn nhiều. Toàn thân như phủ đầy lông dày. Vì trời tối quá và khoảng cách quá xa, tôi không thể nhìn rõ nó trông như thế nào. Chỉ biết đó là một sinh vật hình người, với 4 chi dài. Ban đầu nó chỉ ở nửa sườn núi, nhưng chỉ trong vài câu chuyện, nó đã đến chân núi. Mẹ tôi nhìn chằm chằm vào bố tôi. Ông Lee, chúng ta không thể ngồi đây đợi chớt được. Nhưng tuyết đã chặn núi rồi. Tàu đã dừng lại rồi. Không biết còn phải đợi bao lâu nữa mới có thể đi tiếp. Thứ đó đã có thể đuổi theo từ 200 km. Với khoảng cách gần như thế, chắc không lâu nữa nó sẽ đến. Bố tôi suy nghĩ một lúc, đi sang tòa khác tìm nhân viên tàu. Chẳng bao lâu sau ông ấy trở lại. Sao rồi? Mẹ tôi nóng lòng hỏi. Tuyết rơi quá lớn. Mọi việc phải đến ngày mai mới có thể thông xe. Mẹ tôi ngồi bệt xuống ghế. Chúng ta xong rồi. Bố tôi im lặng một lúc, đột nhiên kéo mẹ tôi đứng dậy. Nhanh lên, chúng ta đi sang tòa khác. Trên tàu có nhiều người như vậy, mùi hôi loạn xạ. Chúng ta đổi chỗ đi. Có thể thứ đó sẽ không tìm thấy chúng ta nữa. Mẹ tôi vội vàng đứng dậy. Không ngồi nữa, dẫn tôi đi vào tòa khác. Vào thời đại này, tuyến tàu không nhiều. Toa tàu đầy nhóc người, âm thanh ồn ào. Nhìn xung quanh thấy người đông đúc, bố tôi mới thở phào nhẹ nhõm. 3 người chúng tôi đứng ở một góc toa tàu. Bố mẹ nắm tay tôi. Tôi cảm nhận được lòng bàn tay họ ướt đẫm mồ hôi. Tất cả đều là mồ hôi, giờ chỉ còn biết chờ đợi. Dù thứ đó có mạnh mẽ đến đâu thì chắc cũng không thể phá hỏng được, miễn là tàu có thể đi tiếp. Chúng ta sẽ an toàn. Thứ đó không thể đuổi kịp. Mẹ tôi nhẹ gật đầu, không nói gì. Ngay lúc đó, bỗng dưng có tiếng thét thảm thiết trong toa tàu. Toa tàu vốn ồn ào bỗng trở nên im lặng. Mọi người đều nhìn về phía phát ra âm thanh. Người phát ra tiếng đó là một thanh niên. Dưới ánh đèn mờ, cậu ta chăm chú nhìn vào điện thoại của mình.
khuôn mặt đầy nước mắt, tiếng thét của cậu ta thật thảm thiết. Bố mẹ tôi chen qua đám đông để nhìn. Khi nhìn rõ mặt của thanh niên, cả hai nhìn nhau, mặt hơi biến sắc. Đông Tử, xảy ra chuyện gì vậy? Đông Tử là người cùng làng với bố mẹ tôi. Nhà tôi ở đầu làng phía đông, Đông Tử ở đầu làng phía tây. Mặc dù bình thường chúng tôi ít gặp nhau, nhưng cũng coi như quen biết. Không ngờ lại gặp nhau trên một chuyến tàu. Đông Tử ngẩng đầu nhìn bố mẹ tôi. Anh Ly. Chị dâu, bố mẹ tôi không còn rồi. Chuyện gì vậy? Chuyện gì vậy? Đông Tử giơ điện thoại lên, chiếu màn hình điện thoại về phía bố mẹ tôi. Tôi cũng tò mò nhìn qua, chỉ thấy trên màn hình điện thoại xuất hiện một cảnh tượng đầy máu me. Cảnh trong đó là sân của nhà Đông Tử. Có hai người nằm trong sân mất đầu. Thân thể biến dạng đến mức không nhận ra được. Cơ thể bị một thứ gì đó cắn nát không còn hình dạng, chỉ có thể phân biệt qua quần áo. Đó là bố mẹ của Đông Tử. Những hành khách xung quanh nhìn thấy cảnh tượng này đều thay đổi sắc mặt. Thật tội nghiệp quá. Có phải gấu mập vào làng rồi không? Ở khu núi này có loại vật như vậy. Loại thú dữ này phải rất chất mới được. Các hành khách bàn tán xôn xao. Chỉ có bố mẹ tôi cúi đầu im lặng. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy cảnh tượng này. Trong suốt 10 năm cuộc đời cảnh tượng này khiến tôi có cảm giác không thoải mái. Tôi nhỏ giọng nói với bố mẹ ơi, liệu có phải là thứ đó làm không? Bố mẹ tôi vội vàng bịt miệng tôi. Đừng nói bậy, Đông Tử hình như nghe thấy lời tôi. Bất ngờ ngẩng đầu nhìn tôi. Cậu nói gì vậy? Thứ gì? Bố tôi vội vàng nói. Tôi chỉ kể mấy câu chuyện ma từ nhà. Trẻ con không hiểu đâu. Chắc là cậu ấy tin thật rồi. Nói bậy, mới mất cha mẹ. Đông Tử chìm trong nỗi buồn, cũng không nghĩ thêm gì, chỉ lật lại album ảnh trên điện thoại của mình. Sao lại như vậy? Mới ra ngoài có vài giờ, sao bố mẹ lại không còn? Trong album là những bức ảnh Đông Tử chụp khi ra ngoài. Bức ảnh có bố mẹ của cậu ấy đứng ngoài cửa sân nhà, vẫy tay với cậu ấy. Có lẽ do khoảng cách quá xa, bức ảnh có vẻ hơi mờ, chỉ có thể thấy bóng dáng của hai người. Đông Tử nhìn chằm chằm vào bức ảnh, nước mắt cậu ấy không ngừng rơi. Ngay lúc đó, có người nhìn vào bức ảnh trên điện thoại của Đông Tử, nghi ngờ hỏi, cái gì đây? Đông Tử hơi ngạc nhiên quay đầu lại. Cậu muốn tôi phóng to bức ảnh sao? Mặc dù Đông Tử không hiểu họ muốn làm gì, nhưng vẫn phóng to bức ảnh một chút. Đúng rồi, chính là chỗ này. Ở phía sau bức tường sân trong bức ảnh đứng một bóng hình mờ ảo. Nó giơ cánh tay dài, có vẻ như đang vẫy tay về phía máy ảnh. Cảnh vật dừng lại ngay khoảnh khắc đó. Đây là thứ gì vậy? Đông Tử biến sắc. Trong bức ảnh, bố mẹ cậu ấy đứng trước bức tường sân. Thân hình chỉ cao hơn bức tường một chút, nhưng bóng hình mờ ảo kia cao hơn bức tường cả một cái đầu. Tức là, ước tính sơ bộ, bóng hình này có thể cao đến hơn 2 mét. Khi nhìn thấy cảnh này, Đông Tử nổi da gà khắp người. Thứ này có thể chính là kẻ giết chết bố mẹ cậu ấy. Có phải là gấu mập không? Đông Tử run rẩy hỏi. Có thể là vậy, nhưng con gấu mập lớn như vậy, tôi sống lâu như vậy mà vẫn là lần đầu tiên thấy. Có người phản đối. Thứ này chắc chắn không phải gấu mập. Vào mùa đông gấu mập phải ngủ đông. Sao có thể ra ngoài được? Hơn nữa, thứ này có cánh tay dài như vậy. Cánh tay của gấu mập tuyệt đối không thể dài đến thế. Đông Tử người loạng choạng. Vậy rốt cuộc đó là gì? Các hành khách xung quanh im lặng nhìn cảnh này. Không ai có thể trả lời được. Bố mẹ tôi nhìn nhau. Mẹ tôi trong mắt lóe lên một chút đấu tranh. Bà mở miệng, có vẻ muốn nói gì đó. Bố tôi lặng lẽ kéo vạt áo mẹ tôi, nhẹ nhàng lắc đầu. Cuối cùng, về thứ đó, bố mẹ tôi không nói gì cả. Bố mẹ, sao các bạn không nói với Đông Tử vậy? Tôi nhỏ giọng hỏi. Bố tôi không trả lời, chỉ hạ giọng nói với mẹ tôi rằng không thể nói về chuyện này. Đông Tử mới ra ngoài chưa lâu, vẫn còn mang mùi của bố mẹ cậu ấy. Thứ đó đã ăn hết vợ chồng họ. Có thể sự chú ý sẽ chuyển sang Đông Tử. Vậy thì chúng ta sẽ còn cơ hội sống sót. Bố tôi không nói tiếp, nhưng mẹ tôi đã hiểu ý của ông. Nhưng Đông Tử vô tội. Bố tôi nhìn tôi một cái, cắn răng. Mạng sống của 3 người chúng ta quan trọng hơn.
Chỉ còn biết xin lỗi Đông Tử thôi. Mẹ tôi im lặng. Tôi không hiểu bố mẹ đang nói gì. Chỉ cảm thấy không khí như đang đặc lại. Thời gian từng giây trôi qua. Rất nhanh, trời hoàn toàn tối sầm. Bên ngoài cửa sổ là một màu đen kịt, không nhìn thấy gì cả. Thời gian đã là 9 giờ tối. Ngay lúc này, trên nóc tòa phát ra một tiếng động mạnh. Như có vật gì nặng rơi xuống phía trên. Một số người đang ngủ lập tức bị đánh thức. Chuyện gì xảy ra vậy? Rầm rầm, tiếp theo là 2 tiếng động mạnh nữa. Có gì đó trên nóc toa đang di chuyển. Có thứ gì đó trên nóc toa tàu. Các hành khách trong toa bắt đầu lo lắng. Lão Ly, có phải nó đến rồi không? Mẹ tôi mặt tái xanh. Nhỏ tiếng thôi, đừng để nó nghe thấy tiếng của chúng ta. Quái vật này thật sự rất kỳ lạ. Chúng ta đã đổi qua nhiều toa rồi. Làm sao nó có thể tìm được chúng ta? Chắc là một loài động vật lớn nhảy lên tàu rồi. Có thứ gì đó lên tàu rồi. Tôi đoán là hổ hoặc lợn rừng gì đó. Không thì không thể có trọng lượng như vậy. Các hành khách bắt đầu xôn xao bàn tán. Những người dũng cảm hơn thì bật đèn pin điện thoại. Thò đầu ra ngoài để nhìn, cẩn thận chút nhé. Đừng để bị cào. Người hành khách đó không nói gì. Cả toa tàu, hầu hết mọi người đều chú ý đến người hành khách đó. Hơn 2 phút trôi qua, người hành khách vẫn không có dấu hiệu gì. Những người xung quanh cảm thấy có điều gì đó không ổn. Họ dùng tay đẩy nhẹ người đó. Trên đó có gì vậy? Bạn nói đi chứ. Chỉ thấy người hành khách đó rũ xuống, mềm nhũn như không còn sức sống. Cái đầu của anh ta thì không còn đầu nữa. Không biết ai đó đã hét lên. Cả toa tàu lập tức náo loạn. Mọi người hoảng loạn chạy tán loạn. Mọi người đều mất bình tĩnh, chạy ào ào về phía các toa khác. Nhưng người trong toa đã đông sẵn rồi. Mọi người chen lấn, không thể di chuyển được. Cảnh náo loạn ở đây nhanh chóng thu hút sự chú ý của mọi người. Khi 2 cảnh sát trên tàu thấy hành khách mất đầu kia, mặt họ biến sắc, vội vàng hỏi mọi người xung quanh về sự việc. Nghe xong, cảnh sát an ủi hành khách, mọi người đừng lo lắng. Chắc là bị thú hoang tấn công thôi. Đừng lại gần cửa sổ, chúng tôi sẽ xử lý chuyện này. Một cảnh sát lắng nghe tiếng động từ nóc tàu, mở một khe nhỏ cửa sổ, chĩa súng ra ngoài và bắn vài phát. 3 tiếng súng vang lên. Thứ trên nóc tàu có vẻ như bị giật mình. Nó để lại dấu vết trên nóc rồi im bặt. Đi rồi sao? Mẹ tôi thấp giọng hỏi. Bố tôi lắc đầu, không chắc. Hiện tại đừng hành động vội. Một vài phút trôi qua, bên ngoài vẫn không có động tĩnh gì. Mọi người mới thở phào nhẹ nhõm. Mẹ tôi nhìn 2 cảnh sát, có vẻ như cảm thấy yên tâm hơn. Lão Ly, có súng rồi. Chắc sẽ không sợ thứ đó nữa đâu. Bố tôi thấp giọng nói, cô chưa thấy thứ đó bao giờ. Không hiểu được sự nguy hiểm của nó. Tôi đã từng bắn súng nhiều lần rồi, mà vẫn không gây ra được nhiều thiệt hại cho nó. Tôi đoán nó bỏ đi. Chắc là vì đông người quá, không dễ ra tay. Thứ đó rất biết cách mê hoặc lòng người. Cần phải cẩn thận, đừng coi thường. Bố và mẹ tôi trò chuyện. Tôi đứng giữa 2 người. Không biết tại sao tôi lại cảm nhận được điều gì đó. Tôi vô thức nhìn ra ngoài cửa sổ. Cái nhìn ấy suýt nữa khiến tôi mất hồn. Chỉ thấy bên ngoài tối om, một đôi mắt khổng lồ đang chăm chú nhìn tôi. Đôi mắt to bằng cái bát cơm, ánh sáng vàng lấp lánh, cái miệng gần như mở rộng đến tận gáy. Có vẻ như đang cười với tôi. Chỉ trong một khoảnh khắc, nó lại biến mất vào trong đêm tối mịt mù. Tôi bị hoảng sợ đến ướt hết người, toàn thân tôi không ngừng run rẩy. Lúc này, bố mẹ tôi mới nhận ra tôi không ổn. Họ hỏi nhỏ, sao vậy? Một lúc lâu sau, tim tôi gần như ngừng đập mới dần dần trở lại bình thường. Bố ơi, con nhìn thấy thứ đó rồi. Cái gì? Mặt bố tôi tái mét. Ông ấy vô thức nhìn ra ngoài cửa sổ, nhưng chẳng thấy gì cả. Để đảm bảo an toàn, bố mẹ tôi dẫn tôi sang tòa khác. Thêm 2 giờ rưỡi trôi qua, thấy bên ngoài không có động tĩnh gì. 2 cảnh sát đã rời đi. Đột nhiên có người nhìn về phía Đông Tử. Thứ đó có phải là do cậu gọi đến không? Đông Tử, cách chúng tôi không xa, ngây người một lúc. Bạn đang nói bậy gì vậy? Người kia lý luận rất chặt chẽ. Bố mẹ cậu bị thứ gì đó là ăn mất rồi.
Thứ đó có phải chưa ăn đủ không? Vậy nó mới tìm đến cậu theo mùi hương. Khi một người bắt đầu nói như vậy, tiếng bàn tán trong toa tàu dần dần lớn lên. Đúng rồi, thứ đó có thể dễ dàng xé đầu người ra. Chắc chắn không phải là động vật hoang dã bình thường. Chỉ có thứ cậu quay được trong điện thoại, thứ đó mới có thể làm được như vậy. Mặt Đông Tử tái mét. Đừng có nói bậy. Một người khác lấy điện thoại từ trong túi Đông Tử, mở màn hình, chiếu bức ảnh đó ra trước mắt mọi người. Các bạn đến xem này, chắc chỉ có thứ đó mới có thể kỳ quái như vậy. Mọi người nhìn thấy sinh vật lạ trong bức ảnh. Nhìn Đông Tử, ánh mắt của họ thay đổi. Là cậu, chính cậu đã gọi nó đến đây. Đông Tử hoảng loạn dưới ánh mắt của mọi người. Cậu ấy gần như chạy lại gần chúng tôi cầu cứu. Bố tôi im lặng một lúc rồi nói, mọi người đừng lo nghĩ quá. Cho dù thứ đó đến cũng không sao. Chúng ta có tàu bảo vệ rồi. Vừa rồi, nó không phải đã nhảy lên dưới xe sao? Nhưng nó vẫn không thể vào được. Nghe những lời này, tiếng ồn ào trong toa tàu mới dần lắng xuống. Đúng vậy, nếu người hành khách đó không tự đưa đầu ra ngoài, chắc cũng không gặp chuyện gì. Đến 2 giờ 30 phút sáng, tôi thực sự quá mệt. Không biết sao tôi lại ngủ mất. Lơ mơ tỉnh lại, tôi cảm thấy có ai đó đang vuốt tóc tôi. Cảm giác đó thật dễ chịu, giống như mẹ tôi nhẹ nhàng vuốt tóc tôi. Nhưng điều đó đã khiến tôi tỉnh lại. Tôi lật mình, mẹ ơi, đừng chạm vào tôi. Mẹ tôi cau mày, con không có chạm vào con đâu. Bà ấy vô thức nhìn về phía bố tôi. Chỉ thấy bố tôi mở to mắt nhìn, im lặng lắc đầu với mẹ tôi. Mẹ tôi có vẻ hiểu ra điều gì đó. Bà cắn chặt môi, ôm tôi vào lòng và lặng lẽ di chuyển đến bên kia toa tàu. Chúng tôi vừa mới rời đi không lâu, một tiếng động lớn bất ngờ vang lên từ phía bên kia toa. Một tảng đá khổng lồ đập vỡ cửa toa tàu. Tiếng ầm vang dội khiến người trong mấy toa gần đó đều hét lên hoảng loạn. Mọi người chưa kịp phản ứng, một cánh tay dài đầy lông nhọn, một cú kéo mạnh lôi một hành khách ra ngoài. Quái vật có quái vật thật. Trong một khoảnh khắc, tiếng hét vang lên không ngừng. Cảnh tượng nhanh chóng kéo đến. Chuyện gì vậy? Những hành khách nhìn thấy con quái vật, run rẩy chỉ tay về phía lỗ hổng do tảng đá đập vỡ. Quái vật thật rồi. Tôi đã nhìn thấy nó, toàn thân đầy lông, mắt nó to như cái bát. Một hành khách nhìn qua lỗ hổng, chẳng thấy gì cả. Cậu có phải đang tưởng tượng không? Đừng hoảng loạn, chắc là động vật hoang dã trong núi thôi. Không phải có người bị lôi đi sao? Chúng ta đều thấy mà. Cảnh sát nhíu mày. Không có hành khách nào mất tích, đừng truyền bá tin đồn. Chỉ là một tảng đá lớn rơi từ núi xuống thôi. Ông ấy lại nói vài câu, rồi quay người đi mất. Bố tôi mặt đầy lo âu, thứ đó thật sự rất đáng sợ. Biết là vỏ tàu không dễ phá, vậy nên nó đã lên núi đẩy đá. Mẹ Ly, bà nghĩ tảng đá này là do nó đẩy xuống sao? Mẹ tôi mặt trắng bệch. Bố tôi gật đầu. Mục tiêu của nó chắc chắn là chúng ta. Chỉ là nó có thể không ngờ tới. Vừa rồi tôi đã phát hiện ra nó. Nhớ lại cảnh vừa rồi, mặt bố tôi trắng bệch. Chân tay của nó rất dài. Cánh tay của nó nhỏ thôi nhưng cũng to hơn đùi tôi. Vậy bây giờ phải làm sao? Mẹ tôi vội hỏi. Bố tôi lắc đầu, giờ chỉ có thể chờ xem thôi. Nếu nó chưa bắt được chúng ta, chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ đi. Phải cẩn thận hơn. Lời của ông ấy vừa dứt, lại có một tiếng hét vang lên trong toa tàu. Cả người run rẩy. Tôi thấy nó rồi, như một con quái vật lông lá khổng lồ. Nó vừa mới lướt qua ngoài cửa sổ. Con quái vật này muốn làm gì vậy? Toa tàu trở nên hoảng loạn. Mọi người đều mất phương hướng. Chúng ta nên chạy thôi. Nếu cứ ở lại đây, con quái vật này biết đâu sẽ rớt hết tất cả chúng ta. Một số người bắt đầu đồng ý. Tiếng ồn ào trong toa ngày càng nhiều. Cuối cùng, đến lúc hầu như không nghe thấy lời phản bác nào. Các bạn điên rồi sao? Ra ngoài lúc này chỉ là mục tiêu sống cho con quái vật đó thôi. Có người gào lên. Nhưng lời ngăn cản này không hề có tác dụng gì. Đông Tử không biết từ đâu đi đến, nói với bố mẹ tôi, chúng ta cũng chạy đi thôi. Chúng ta cũng chạy đi thôi. Bố tôi lắc đầu. Đông Tử lại thuyết phục thêm vài câu. Thấy không thể thuyết phục được, bố mẹ tôi theo đám đông mà ra ngoài. Nhìn theo bóng lưng của Đông Tử, tôi cảm thấy có gì đó không ổn.
Trong đầu tôi như xuất hiện một ký ức khác. Tôi kéo tay áo bố tôi, bố ơi. Đông Tử không phải đã chết từ mấy năm trước rồi sao? Bố tôi và mẹ tôi mặt cứng đờ. Cả hai đứng sững lại ở đó. Tôi lại nói, con hình như nhớ là Đông Tử đã chết từ mấy năm trước rồi. Con còn cùng ông ấy ăn thịt mà. Bố tôi nhíu mày. Chắc là con nhớ nhầm rồi. Đông Tử chết khi nào? Tôi vỗ vào đầu mình. Cũng cảm thấy hơi nghi ngờ. Liệu thật sự là tôi nhớ nhầm không? Bố mẹ tôi không đáp lại, mà chỉ lặng lẽ nhìn ra ngoài cửa sổ. Bây giờ là lúc nửa đêm, bên ngoài tối đen, còn có sương mù bao phủ. Trong tình huống này mà ra ngoài, rõ ràng là một hành động rất thiếu suy nghĩ, nhưng những người này vẫn làm như vậy. Bố tôi không biết nghĩ đến điều gì. Mặt ông ấy tái đi. Hỏng rồi. Trong toa tàu, có người đã bị thứ đó mê hoặc. Phải chờ đến khi mọi người ra hết ngoài, chúng ta sẽ thành mục tiêu sống cho nó. Mẹ tôi thấp giọng nói, liệu chúng ta có nên ra ngoài cùng không? Bố tôi lắc đầu. Trong tình huống này, không có nhiều thời gian để suy nghĩ. Bố tôi im lặng một lúc. Cắn răng, được rồi. Bố tôi lấy từ trong túi mẹ tôi một chai xịt khử muối. Xịt lên người cả ba chúng tôi. Lâu rồi trong tàu như vậy, chắc chắn đã có nhiều người. Chúng ta đã để lại mùi của gia đình mình. Chúng ta thay đổi mùi rồi. Hy vọng có thể lừa được con quái vật này tạm thời, bố tôi nói. Dẫn mẹ tôi và tôi lao ra ngoài. Hầu hết mọi người đều rời khỏi toa tàu. Mọi người bật đèn điện thoại, ánh sáng giúp bên ngoài sáng lên một chút, nhưng sương mù vẫn dày đặc. Nhưng ánh sáng này không chiếu xa được bao lâu. Ngay lập tức bị nuốt chửng. Đông Tử từ đám đông bước ra. Anh Ly, chúng ta đi cùng nhau nhé. Tôi sợ quá, tôi nghe thấy mẹ tôi nói. Bố tôi ngần ngừ một lúc, sau đó gật đầu. Bố tôi lại xịt khử muối lên người Đông Tử, theo bước người đi phía trước, hướng về chân núi. Thời gian trôi qua từng chút một. Đã qua hơn nửa giờ. Mọi người dần dần tản ra. Chúng tôi cùng với Đông Tử, cộng thêm vài người đồng hành, tổng cộng có 10 người. Không biết đã trôi qua bao lâu, gió bỗng thổi lên từ trong núi. Một làn sương mù dày đặc bay đến. Ban đầu tầm nhìn chỉ có vài mét. Lúc này, chỉ có những người xung quanh mới nhìn rõ. Tầm nhìn thậm chí không quá 1 mét. Bố tôi hơi nâng cao giọng một chút. Đi một đoạn thì ôm một cái cây để tránh bị lạc. Đường núi không dễ đi. Chúng tôi đi được hơn nửa giờ. Vẫn chưa đi được bao xa. Bố tôi dừng lại, khẽ hô một tiếng. Bắt đầu đếm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tôi cảm nhận rõ ràng rằng cơ thể bố tôi cứng lại. Rõ ràng chỉ có 10 người. Vậy người thứ 11 từ đâu ra?